Xin chào các bạn, lại là 5 phút thôi đây. Việt Nam, Lào và Campuchia là ba nước có nhiều điểm tương đồng về địa lý, chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội, đặc biệt là có chung vận mệnh lịch sử. Tháng 9 năm 1858, lực lượng viễn chinh của đệ nhị đế chế Pháp cùng sự hỗ trợ của thực dân Tây Ban Nha đã nổ súng tấn công bán đảo Sơn Trà của nước Đại Nam, ngày nay thuộc thành phố Đà Nẵng, mở đầu cho công cuộc thuộc địa hóa bán đảo Đông Dương. Đến ngày 17 tháng 10 năm 1887, Liên bang Đông Dương chính thức thành lập theo sắc lệnh của Tổng thống Cộng hòa Pháp, hay còn gọi là Đông Dương thuộc Pháp. Với ba thuộc địa là Nam Kỳ, Bắc Kỳ, Trung Kỳ đều thuộc Đại Nam. Cao Miên và Lào gia nhập vào năm 1893. Quảng Châu Loan, ngày nay là bán đảo Lôi Châu, tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc, được sáp nhập vào năm 1900. Thủ phủ Liên bang Đông Dương ban đầu đặt tại Sài Gòn, sau chuyển ra Hà Nội từ năm 1902. Nhân danh triều đình Huế, Pháp cũng chính thức kiểm soát quần đảo Trường Sa và quần đảo Hoàng Sa vào năm 1920 và tuyên bố chủ quyền vào năm 1921. Vào thời điểm này, Liên bang Đông Dương có diện tích là 737.000 km² và là quốc gia lớn thứ hai Đông Nam Á sau Đông Ấn, Hà Lan. Cũng vào năm 1921, Đông Dương có 18.800.000 dân. Trong số đó, người Việt là đông nhất với 15 triệu người, kế đến là người Khmer với 1,3 triệu người, người Thái là 1,1 triệu người, người Hoa khoảng 300.000 người và khoảng 100.000 người Chăm cùng các dân tộc thiểu số khác. Trong chiến tranh thế giới thứ hai, Liên bang Đông Dương bị đế quốc Nhật Bản lật đổ. Tuy nhiên, Nhật Bản lại thua quân đồng minh vào năm 1945 và Đông Dương sau đó lại do Pháp kiểm soát, nhưng họ buộc phải từ bỏ chủ quyền ở Lào và Campuchia vào năm 1953. Liên bang này chỉ thực sự tan rã sau khi Pháp bại trận ở Điện Biên Phủ và Hiệp ước Hòa bình Geneva được ký kết vào năm 1954. Sau thất bại của thực dân Pháp ở chiến trường Điện Biên Phủ, thực hiện học thuyết domino trong chiến lược toàn cầu phản cách mạng, đế quốc Mỹ nhanh chóng nhảy vào thế chân Pháp, hòng ngăn chặn, phá hoại tinh thần đoàn kết chiến đấu và sự phát triển của cách mạng ba nước Đông Dương, biến nơi đây thành căn cứ quân sự và thuộc địa kiểu mới của đế quốc Mỹ. Tuy nhiên, sau những thất bại nặng nề liên tiếp về quân sự trên chiến trường ba nước Đông Dương, nhất là tại chiến trường Việt Nam, thì ngày 27 tháng 1 năm 1973 tại Paris, nước Pháp, đế quốc Mỹ buộc phải ký hiệp định chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Việt Nam và cam kết tôn trọng độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ của Việt Nam. Ngày 21 tháng 2 năm 1973, chấp nhận để chính quyền Tây Sai ở Lào ký hiệp định Viêng Chăn để lập lại hòa bình, thực hiện hòa hợp dân tộc lần thứ 3 ở Lào. Bước sang năm 1975, bằng cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975, đỉnh cao là chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước đã tạo điều kiện thuận lợi cho cách mạng Lào và cách mạng Campuchia tiến đến giành thắng lợi cuối cùng. Ngày 17 tháng 4 năm 1975, thủ đô Phnom Penh được giải phóng, cuộc kháng chiến Mỹ cứu nước của nhân dân Campuchia kết thúc. Hơn 40 năm trôi qua, thế giới đã thay đổi, nhưng bài học về tinh thần đoàn kết chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ xâm lược của nhân dân ba nước Đông Dương vẫn vẹn nguyên giá trị. Mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam, Lào, Campuchia đã phát triển lên một tầm cao mới khi mà ba nước đã tích cực mở rộng hợp tác toàn diện trên các lĩnh vực kinh tế, chính trị và quốc phòng. Vậy nếu như ba quốc gia gộp lại thì sẽ có nền kinh tế và quân sự ở vị trí nào trên bản đồ thế giới? Đầu tiên là về kinh tế. Theo số liệu mới nhất ngày 14 tháng 4 năm 2021 của Quỹ tiền tệ quốc tế, Đông Dương sẽ có dân số đứng thứ 12 thế giới, cụ thể là 120.350.000 người, sống trên một diện tích rộng 749.534 km², rộng hơn Myanmar nhưng vẫn nhỏ hơn diện tích Indonesia. Đông Dương cũng sẽ là nền kinh tế lớn thứ 3 Đông Nam Á với tổng sản phẩm quốc nội đạt 385 tỷ 850 triệu đô la Mỹ, đứng sau Thái Lan với 501 tỷ 890 triệu đô la Mỹ và Indonesia với 1.060 tỷ đô la Mỹ. Thu nhập bình quân đầu người chỉ đạt 3.206 đô la Mỹ. Nếu xét theo sức mua tương đương thì tổng GDP của Đông Dương đạt 1.192 tỷ 550 triệu đô la Mỹ, vẫn xếp sau Thái Lan và Indonesia. Và thu nhập bình quân đầu người đạt 9.909 đô la Mỹ. Về quân sự, Việt Nam hiện đang có nền quân sự đứng thứ 24 thế giới và thứ 2 Đông Nam Á.
Campuchia đứng thứ 94 thế giới và Lào hạng 118 thế giới, cho nên Đông Dương sẽ không có nhiều thay đổi về thứ hạng so với Việt Nam. Ngân sách cho quân sự năm 2021 cũng chỉ có 7 tỷ 008 triệu đô la Mỹ, đứng thứ 38 thế giới về chi tiêu cho quân sự, ít hơn cả Thái Lan. Họ chi tới 7 tỷ 200 triệu đô la Mỹ và Indonesia có ngân sách tới 9 tỷ 200 triệu đô la Mỹ cho quân sự. Về quân số, Đông Dương sẽ có quy mô quân đội lớn thứ 4 thế giới, lên tới 5.847.500 quân, trong đó 637.500 quân thường trực và có tới 5.210.000 quân trong lực lượng bán quân sự. Về không quân Lào và Campuchia chỉ có vận tải cơ và trực thăng cùng một số máy bay dùng để huấn luyện, cho nên không quân Đông Dương không có thay đổi nhiều so với không quân Việt Nam. Cụ thể, Đông Dương sẽ có 75 máy bay chiến đấu, trong đó có 34 chiếc Su-22 và 6 chiếc Su-27 từ thời Liên Xô, 35 chiếc Su-30 của Nga. Ngoài ra, Đông Dương cũng sở hữu 45 vận tải cơ, 143 chiếc trực thăng và 25 chiếc trực thăng tấn công, cùng cơ số máy bay huấn luyện như 16 chiếc Yakolev Yak-130 của Nga, 25 chiếc Aero L-39 của Cộng hòa Séc, 5 chiếc Aero L-39 Albatros của Tiệp Khắc, một số máy bay Yakolev Yak-52 từ thời Liên Xô và một số máy bay Quaitro GL-9 của Trung Quốc. Đông Dương cũng có tới 102 sân bay đang hoạt động, bao gồm cả sân bay lưỡng dụng, sân bay dành riêng cho quân sự và sân bay dịch vụ. Tương đương với số lượng sân bay của Iraq và Angola, ít hơn Hàn Quốc. Hàn Quốc có tới 111 sân bay. Về lục quân, Đông Dương sẽ sở hữu số lượng xe tăng đứng thứ 10 thế giới với 2.950 xe tăng. Với số lượng xe tăng này thì sẽ nhiều hơn Maroc, Pakistan và Hàn Quốc. Trong đó có các loại tăng như T-90, T-72 của Nga, T-62, T-54, T-34, PT-76 của Liên Xô. Cùng cơ số xe tăng Type 63, Type 62, Type 59 xuất xứ từ Trung Quốc. Đông Dương cũng sẽ có tới 6.750 xe bọc thép chiến đấu, 134 pháo tự hành, 1.920 pháo kéo và 1.294 dàn phóng tên lửa. Về hạm đội hải quân, trong khi Lào chỉ có thủy quân, còn hải quân Campuchia thì chỉ có tàu tuần tra, cho nên hạm đội hải quân cũng không có thay đổi đáng kể so với hạm đội hải quân của Việt Nam. Hạm đội hải quân Đông Dương sẽ được trang bị 9 khinh hạm, trong đó có 4 chiếc Rpak 3.9 mua của Nga và 5 chiếc Petya từ thời Liên Xô, 14 tàu hộ tống gồm 8 chiếc Moniya và 4 chiếc Tarantul đều do Việt Nam hợp tác với Nga để đóng, và còn 2 chiếc Pohang xuất xứ Hàn Quốc. Ngoài ra còn có 6 tàu ngầm Kilo mua của Nga và 52 tàu tuần tra. Về dầu mỏ, 3 quốc gia Đông Dương thì chỉ có Việt Nam là có dầu mỏ với 4 tỷ 400 triệu thùng. Một ngày Đông Dương tiêu thụ hết 572.000 thùng dầu, trong khi một ngày chỉ khai thác 245.000 thùng. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Đừng quên nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh nếu thấy video này hữu ích. Hẹn gặp lại các bạn tại những video tiếp theo.